Bạn có bao giờ tự hỏi điều gì thực sự xảy ra khi bạn nhắm mắt lại, chìm sâu vào giấc ngủ và để lại tất cả lo toan cuộc sống hàng ngày đằng sau? Có thể bạn nghĩ rằng giấc ngủ chỉ đơn giản là nghỉ ngơi, nhưng trong thực tế, đây chính là thời gian cơ thể và tâm trí thực hiện những nhiệm vụ đặc biệt mà chúng ta khó có thể hình dung. Những người luôn cảm thấy mệt mỏi, căng thẳng hay mất cân bằng trong cuộc sống có lẽ chưa bao giờ thật sự trân trọng giấc ngủ của mình. Video này sẽ giúp bạn hiểu rõ lý do tại sao giấc ngủ không chỉ là khoảng thời gian để cơ thể nghỉ ngơi mà còn là nguồn năng lượng sống còn giúp bạn chữa lành, phát triển trí tuệ và cải thiện tinh thần. Khi theo dõi hết video này, bạn sẽ nhận ra rằng có những điều kỳ diệu đang xảy ra mỗi khi bạn ngủ, và nếu không ngủ đủ giấc, bạn có thể bỏ lỡ những giá trị vô giá cho cuộc sống của mình. Đừng quên xem đến cuối video để nắm rõ tất cả các lợi ích và tránh những rắc rối liên quan đến sức khỏe tinh thần và thể chất chỉ vì không ngủ đủ giấc nhé. Chữa lành cơ thể và phục hồi năng lượng. Giấc ngủ là thời điểm mà cơ thể tự động bước vào một chu trình phục hồi rất phức tạp và quan trọng. Khi ngủ, cơ thể bắt đầu tiết ra hormone tăng trưởng, giúp tái tạo tế bào và sửa chữa những tổn thương xảy ra trong suốt cả ngày. Đối với những người vận động nhiều hoặc có công việc nặng nhọc, hormone này đóng vai trò giúp cơ bắp phục hồi nhanh chóng và giảm đau nhức. Đây cũng là lý do vì sao các vận động viên chuyên nghiệp luôn đề cao giấc ngủ như một phần không thể thiếu trong quy trình huấn luyện của họ. Ngoài ra, trong giấc ngủ sâu, hệ miễn dịch của chúng ta được kích hoạt mạnh mẽ hơn để loại bỏ các tế bào có nguy cơ gây bệnh. Nếu bạn thường xuyên thiếu ngủ, khả năng hệ miễn dịch suy yếu sẽ khiến bạn dễ mắc bệnh và lâu khỏi. Ví dụ, nhiều nghiên cứu cho thấy những người ngủ ít hơn 6 giờ mỗi đêm có nguy cơ bị cảm cúm và nhiễm trùng cao hơn hẳn so với những người ngủ đủ giấc. Điều này chứng minh rằng giấc ngủ không chỉ giúp bạn cảm thấy tỉnh táo mà còn là lớp phòng thủ đầu tiên giúp bạn duy trì sức khỏe bền vững, củng cố trí nhớ và phát triển tư duy. Giấc ngủ là thời điểm mà bộ não tiến hành công việc lưu trữ và sắp xếp lại thông tin đã thu thập trong ngày. Trong khi ngủ, đặc biệt là trong giai đoạn REM, giấc ngủ sâu mơ màng, bộ não sẽ chọn lọc những ký ức cần lưu trữ lâu dài và loại bỏ những thông tin không cần thiết. Quá trình này giúp giảm tải cho não bộ và cho phép bạn dễ dàng nhớ lại những thông tin quan trọng trong tương lai. Một ví dụ cụ thể là khi học một ngôn ngữ mới, bạn có thể sẽ nhận thấy rằng việc ôn tập ngay trước khi ngủ sẽ giúp ghi nhớ từ vựng tốt hơn. Đây là bởi vì khi chúng ta chìm vào giấc ngủ, bộ não sẽ xử lý và lưu trữ ngôn ngữ một cách tự nhiên. Nghiên cứu từ các nhà khoa học của Đại học Harvard chỉ ra rằng những người ôn lại bài trước khi đi ngủ có khả năng ghi nhớ gấp đôi so với những người ôn tập vào các thời điểm khác trong ngày. Vì vậy, nếu muốn cải thiện trí nhớ, đừng chỉ chú trọng vào việc học mà hãy đảm bảo rằng mình ngủ đủ giấc. Kiểm soát cảm xúc và xây dựng lòng từ bi. Giấc ngủ không chỉ giúp điều hòa cảm xúc mà còn tăng cường khả năng phản ứng một cách tỉnh táo trước những tình huống khó khăn. Những người ngủ đủ thường ít cảm thấy căng thẳng và dễ dàng duy trì thái độ bình tĩnh khi đối diện với xung đột. Khi ngủ, các phần trong não liên quan đến xử lý cảm xúc, đặc biệt là amygdala, sẽ được tái khởi động để giúp bạn nhìn nhận vấn đề một cách rõ ràng và thấu hiểu hơn. Ngược lại, nếu thiếu ngủ, amygdala sẽ trở nên nhạy cảm và có xu hướng phản ứng mạnh mẽ với những kích thích tiêu cực. Điều này làm bạn dễ cáu kỉnh, mất bình tĩnh và thậm chí dễ sinh ra những suy nghĩ tiêu cực, thù địch. Vì vậy, một giấc ngủ đủ và sâu không chỉ giúp bạn duy trì sức khỏe tinh thần mà còn thúc đẩy sự đồng cảm, từ bi, những yếu tố quan trọng để xây dựng mối quan hệ tốt đẹp với mọi người xung quanh. Điều chỉnh hormone và giảm căng thẳng. Hormone là những chất dẫn truyền quan trọng giúp điều chỉnh cảm xúc, thể chất và tâm trạng. Khi bạn ngủ đủ, cơ thể sản sinh ra các hormone như melatonin, cortisol một cách tự nhiên và cân bằng. Melatonin, hay còn gọi là hormone của giấc ngủ, giúp bạn dễ ngủ hơn và duy trì giấc ngủ sâu suốt đêm. Cortisol, một hormone căng thẳng, giảm dần khi bạn ngủ và chỉ tăng trở lại vào sáng hôm sau, giúp bạn thức dậy một cách tỉnh táo và sẵn sàng cho ngày mới. Thiếu ngủ không chỉ khiến hormone cortisol tăng cao mà còn làm tăng khả năng bị các rối loạn hormone khác như hormone đói, ghrelin và hormone no, leptin. Khi ghrelin tăng cao, bạn sẽ cảm thấy đói thường xuyên, trong khi leptin giảm đi khiến bạn khó cảm thấy no.
Điều này là lý do vì sao thiếu ngủ dễ khiến chúng ta tăng cân và gặp phải nhiều vấn đề về sức khỏe. Kết nối với trí tuệ nội tại và khám phá tiềm năng. Một trong những khía cạnh sâu sắc của giấc ngủ là giúp con người khám phá tiềm thức và nhận thức sâu sắc hơn về bản thân. Giấc mơ, một phần không thể thiếu của giấc ngủ, có khả năng giúp chúng ta tìm ra những câu trả lời cho các vấn đề phức tạp hoặc thậm chí là giải tỏa những cảm xúc ẩn giấu. Trong nhiều nền văn hóa, giấc mơ được coi như là cánh cửa để giao tiếp với chính mình và nhận biết rõ hơn về những gì đang xảy ra bên trong tâm hồn. Giấc mơ có thể mang lại những ý tưởng mới mẻ hoặc gợi ý để giải quyết một vấn đề mà bạn không thể giải quyết được khi tỉnh táo. Ví dụ, những nghệ sĩ và nhà khoa học thường nói về việc các ý tưởng sáng tạo xuất hiện trong giấc mơ. Điều này cho thấy rằng giấc ngủ không chỉ là một trạng thái vật lý mà còn là một hành trình tinh thần, giúp bạn khám phá những tiềm năng chưa được khai phá trong chính mình, kích thích sự sáng tạo và giải quyết vấn đề hiệu quả hơn. Khi bạn ngủ đủ, não bộ không ngừng làm việc để kết nối những thông tin và ý tưởng mà bạn đã thu thập trong ngày. Đây chính là lý do vì sao sau một giấc ngủ ngon, bạn thường có thể giải quyết các vấn đề nhanh chóng và sáng tạo hơn. Trong giấc ngủ REM, bộ não trải qua quá trình sắp xếp và tổ chức thông tin theo một cách mà lúc tỉnh không thể làm được, từ đó giúp bạn nhìn nhận vấn đề từ nhiều góc độ khác nhau. Hãy thử tưởng tượng bạn đang giải quyết một bài toán phức tạp hoặc đang tìm kiếm một ý tưởng mới trong công việc. Khi gặp khó khăn, thay vì căng thẳng, hãy ngủ một giấc. Rất có thể khi thức dậy, bạn sẽ có một cách tiếp cận hoàn toàn mới. Một ví dụ nổi tiếng là nhà phát minh Thomas Edison. Ông thường có thói quen ngủ trưa để tái khởi động tư duy và khám phá các ý tưởng mới, tái tạo năng lượng cho cuộc sống mỗi ngày. Giấc ngủ giống như việc bạn sạc pin cho cơ thể, chuẩn bị sẵn sàng cho một ngày mới. Khi chúng ta ngủ đủ và đúng giấc, các tế bào trong cơ thể sẽ được tái tạo, giúp chúng ta cảm thấy tỉnh táo và tràn đầy năng lượng. Ngược lại, khi thiếu ngủ, bạn sẽ cảm thấy mệt mỏi, đầu óc không tập trung và dễ dàng mất kiên nhẫn trong mọi công việc. Những người ngủ không đủ thường gặp nhiều vấn đề trong công việc lẫn trong cuộc sống gia đình. Chẳng hạn, một nghiên cứu chỉ ra rằng những người ngủ ít hơn 6 tiếng mỗi đêm có nguy cơ tai nạn giao thông cao gấp 3 lần so với những người ngủ đủ. Điều này nhấn mạnh rằng, để duy trì cuộc sống chất lượng và tràn đầy sức sống, giấc ngủ là yếu tố không thể bỏ qua. Làm mới tinh thần và duy trì sự bình yên trong tâm trí. Cuối cùng, giấc ngủ không chỉ giúp cơ thể hồi phục mà còn giúp tâm trí chúng ta đạt trạng thái bình yên. Sau một ngày dài căng thẳng, giấc ngủ giúp loại bỏ những suy nghĩ tiêu cực, làm mê tâm trí và mang lại cảm giác nhẹ nhàng, bình yên khi tỉnh dậy. Nhiều người từng trải qua tình trạng mất ngủ lâu ngày sẽ hiểu rõ cảm giác bất an, lo âu và thậm chí là trầm cảm khi không có giấc ngủ trọn vẹn. Bởi vậy, nếu bạn muốn có một cuộc sống thư thái và đầy niềm vui, hãy đầu tư vào chất lượng giấc ngủ của mình. Những điều kỳ diệu xảy ra khi bạn ngủ không chỉ là sự thay đổi vật lý mà còn ảnh hưởng sâu sắc đến sức khỏe tinh thần và chất lượng cuộc sống. Hy vọng với những thông tin trên, bạn sẽ nhận thức rõ ràng hơn về tầm quan trọng của giấc ngủ và ưu tiên chăm sóc bản thân tốt hơn để tận hưởng cuộc sống một cách trọn vẹn.